Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị, theo thông tin của Đài khí tượng thủy văn tỉnh Lạng Sơn, hình thái thời tiết các khu vực trên địa bàn tỉnh được dự báo ít mây, ngày trời nắng với mức nhiệt dao động từ 20 cho đến 32 độ C. Riêng khu vực vùng núi cao Mẫu Sơn trời mát mẻ hơn với nhiệt độ từ 15 cho đến 22 độ C. Vào buổi sáng, thời tiết khá mát mẻ và dễ chịu, nhưng chỉ đến trưa khi nắng lên, nhiệt độ sẽ tăng cao. Chính vì vậy, quý vị cần chuẩn bị quần áo linh hoạt phù hợp khi đi ra ngoài. Bên cạnh đó, quý vị cũng nên chú ý tránh nắng, đội mũ, đeo khẩu trang và sử dụng kem chống nắng để tránh tia UV làm hại đến da. Và tiếp sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.